Mời các bạn nghe ông già lãng tử ca sĩ internet ca bài ca giọng cổ Bát Cơm Cúng Mẹ của soạn giả Diễn Châu. Đã lâu con chẳng về quê mẹ, bếp lạnh tàn cho phủ bụi mờ, cỏ dược tường đều lau lách ngò, mỗi đùng vách lá nhện văng tơ. Cho đến lặng bàn thưa cũng gục đầu trong ngõ tối, lá xanh sao buồn dồi rớt trên thềm. Nhà cũ giờ đây đã khói lạnh hương tàn, cắm xanh dưỡng như trời cao biển thẳm, mà lúc tuổi già có nhờ cậy gì con, năm tháng chất chầm trên dần trang hiểu hoan, nọ đói ốm đau mẹ vắng một mình, lũy tre già chôn chặt một thời sinh, mẹ sống giữa cô đơn rồi chết mòn trong bóng tối. Ngày xưa vừa mới canh năm, mẹ đã thức dậy buông đèn thổi rơm rửa nồi xúc gạo nấu cơm, mùi hương gạo mới mùi hương quê nhà, con thấy mà thương cầm khoan của mẹ già, mắt gàn gỗ gì khói cái củi ướt. Mẹ tôi cười gạo chén cơm ngon, ăn cho nó rồi đi ra ốc đi con, mẹ còn phải đầm dầm lúa, con cấp sách đi ra tới ngõ con thấy mẹ hiền đang tựa có nhìn theo. Con đò nhỏ xuôi dầm qua sớm vắng, nắng thu vàng xôi mặt nước Trường Giang, sớm làng xưa sao đượm vẻ quang tàn, mùi hương khói mơ màng bay trước gió. Văng vẳng tiếng gà trưa như gieo một nỗi buồn xa, vắng dài tiếc lá sầu đâu rơi rụm xuống ao bèo. Nhớ những ngày thơ còn sống dưới quê nghèo, đêm 30 Tết với ngọn đèn mờ tỏ, mẹ vẫn còn ngồi mãi áo mới cho con, chờ đợi lâu con mòn mỏi ngủ quên, mẹ cũng tựa bên vách gốc đào thiêu thiều, bên hàng xóm bỗng vang lên tiếng pháo, mọi người đang làm lễ đón giao thừa. Khơi mở trò thang con nhóm sông bếp lửa, khói bay lên tuôn đổ lệ thâm tình, nấu mâm cơm còn khấn dây một mình, mở rau đắng nhổ bên thềm nhà cũ cổng cái trời, rửa nước lạnh cầu ao tiêu hà tiếng trộm muối bạc liêu, gạo đất đỏ chùm củi bằng gạch da, con cúng mẹ bằng hương xưa vị cũ để ngàn năm vẫn nhớ mãi nghĩa sanh thật.
thành. Mẹ ơi con để tang mẹ bằng vuông lụa trắng mà mẹ vẫn mang nó theo mình trong lúc tang cư. Mẹ bảo khúc lụa đó là chiếc áo cô dâu mà mẹ còn giữ nó từ ngày xuất gia, nửa kiếp làm dâu trọn đời làm mẹ, nước mắt nhiều đêm thấm ướt dài gầy. Con cũng mẹ hiền với cơm trắng canh rau mùi gạo mới lẫn trong mùi hương khói, rưng rưng đôi mắt lệ mờ biết đến bao giờ được gọi tiếng mẹ ơi.